Xin kính chào quý vị và các bạn. Nếu như trước đây chúng tôi đã từng thực hiện những chương trình review về xe máy, ô tô, siêu xe và du thuyền, thì ngày hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu với quý vị và các bạn một người bạn mới rất đặc biệt. Đó chính là chiếc máy bay Boeing 787-10 Dreamliner hoàn toàn mới của hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines. Đây là chiếc máy bay thứ 30 trong đội hình máy bay thân rộng của hãng hàng không quốc gia Việt Nam và là chiếc máy bay Boeing 787-10 thứ 5. Bên cạnh những chiếc máy bay mà chúng ta đã biết trong đội hình thân rộng của Vietnam Airlines như là Boeing 787-9, Airbus A350 và Boeing 787-10 là chiếc máy bay có kích thước lớn nhất, đồ sộ nhất trong gia đình Boeing. Và chỉ ít phút nữa thôi thì tại sân bay quốc tế Nội Bài chúng ta sẽ cùng chào đón sự hạ cánh của chiếc máy bay Boeing 787-10 sau hành trình nửa vòng trái đất rẽ tầng mây từ sân bay Charleston, Mỹ. Và với việc Boeing 787-10 về Việt Nam ở thời điểm hiện tại thì sẽ giúp cho Vietnam Airlines đáp ứng được nhu cầu tăng tải phục vụ hành khách trong bối cảnh thiếu hụt máy bay và cao điểm du lịch. Và bây giờ thì người bạn của chúng ta đã xuất hiện, chiếc Boeing 787-10 Dreamliner mang số hiệu A878 của hàng không quốc gia Vietnam Airlines. Và tôi đang hết sức tò mò và mong muốn ngay lập tức để cùng chia sẻ và trải nghiệm với các bạn về chiếc máy bay thân rộng hoàn toàn mới này. Ngoài sở hữu thân rộng, chiếc máy bay thế hệ mới còn có ưu điểm nổi bật là hiệu quả vận hành vượt trội khi khai thác trên đường bay dài xuyên lục địa, tiết kiệm nhiên liệu, thân thiện môi trường nhờ tích hợp công nghệ tiên tiến giúp giảm 25% nhiên liệu tính trên mỗi ghế và khí thải so với các dòng máy bay thế hệ trước. Bên cạnh khả năng chuyên chở lên tới gần 370 hành khách mỗi chuyến, Boeing 787-10 kế thừa nhiều ưu điểm vượt trội của Boeing 787-9 như không gian rộng rãi, ghế ngồi thoải mái, hệ thống giải trí hiện đại, ánh sáng đèn LED, độ ẩm không khí và áp suất để đem lại cảm giác dễ chịu cho hành khách. Tân binh Boeing 787-10 mới của Vietnam Airlines sở hữu sắc xanh ngoại thất đặc trưng của hàng không quốc gia với logo bông sen vàng 6 cánh. Với việc đón nhận thêm máy bay Boeing 787-10, Vietnam Airlines tiếp tục khẳng định vị thế tiên phong trong ngành hàng không Việt Nam. Tính đến thời điểm hiện tại, Vietnam Airlines là hãng hàng không Việt Nam đầu tiên và duy nhất đang khai thác máy bay Boeing 787-10. Có lẽ thì các bạn cũng như tôi đã có một vài lần đi máy bay và hành trình của chúng ta sẽ là từ nhà ga ra xe buýt hoặc là đi qua ống lồng và ra vào máy bay bằng các cửa. Vậy thì các bạn tò mò là bên trong buồng lái một chiếc máy bay thân rộng như Boeing 787-10 này được trang bị những gì, phi công sẽ điều khiển ra sao và khoang thương gia với 24 ghế sẽ được trang bị tính năng tiện nghi hiện đại như thế nào để đưa những hành khách của Vietnam Airlines tới Mỹ, Úc, châu Âu, Nhật Bản hay Hàn Quốc. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá bên trong của chiếc máy bay thân rộng Boeing 787-10 Dreamliner của hàng không quốc gia Vietnam Airlines. Và trước khi đến với những chia sẻ và trải nghiệm về chiếc Boeing 787-10 thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một chút vậy là sơ yếu lý lịch, là số đầu 3 vòng của chiếc máy bay thân rộng này. Và các bạn có thể biết không, chiếc máy bay này dài hơn 68 m và sải cánh dài lên tới hơn 60 m. Có tầm bay 12.000 cây số, tức là chúng ta hình dung là nó gần bằng nửa vòng trái đất và từ Việt Nam có thể bay thẳng đến Mỹ. Tốc độ tối đa của Boeing 787-10 là khoảng gần 1.000 km/h. Như vậy nó gần gấp 3 lần tốc độ tối đa của một chiếc xe đua công thức 1. Và một điều nữa là tôi đang ở gần đuôi của máy bay và chúng ta sẽ hình dung là một tòa nhà 6 tầng cao như thế nào thì chiếc máy bay này cũng có chiều cao đến như vậy, khoảng hơn 19 m và tải trọng thương mại của Boeing 787-10 lên tới gần 60 tấn. Nếu như trong các chuyến bay thương mại thông thường ấy, thì chúng ta sẽ không được tiếp cận những khu vực ví dụ như là động cơ phản lực phía sau tôi đây, hay những bánh mũi, bánh dẫn phía sau của một chiếc Boeing đồ sộ như thế này, bởi vì những cái bắt buộc ngặt nghèo về an toàn bay. Thì ngày hôm nay trong một cơ hội thì tôi có thể lại gần hơn một chút để chúng ta nhìn thấy cái bụng máy bay này nó khổng lồ thế nào, nó cao như thế nào, nó đồ sộ như thế nào. Đây cái động cơ phản lực đây, bạn thấy đấy, nó cực kỳ lớn. Và với những cái hiểu biết hạn hẹp của tôi về kỹ thuật máy bay thì có để mà một chiếc máy bay lăn
hay là nâng và hạ cánh êm ái cho hành khách, thì ngoài cái việc thiết kế máy bay về động lực học, trình độ của phi công, thì những cái bộ phận như là các cái bánh phía sau, bánh kép đây, mỗi bên là 4 bánh, mỗi bên 4 bánh, và bánh mũi là mỗi bên 2 bánh, thì phải trang bị làm sao mà được hấp thụ được những cái rung động, nó không phản hồi lớn lên thân máy bay hay là ghế ngồi. Như vậy thì hành khách mới có những cái cảm giác dễ chịu. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ vào bên trong, từ buồng lái của chiếc máy bay này hay đến những khoang thương gia hạng phổ thông, để chúng ta sẽ tìm hiểu xem là một chiếc máy bay thân rộng được trang bị như thế nào, tiện nghi và an toàn ra sao. Mời các bạn cùng xem. Đây là một trong các cửa dẫn và hành khách vào bên trong khoang máy bay. Đây là buồng lái. Buồng lái thì có rất nhiều các anh chị em phóng viên đang tác nghiệp thì khá chật chội. Khu vực này sẽ là khu vực dành cho tiếp viên và khu vực chế biến đồ ăn, đồ uống. Và có lẽ là thay vì việc vào đi buồng lái trước thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu bên trong các cái khoang như hạng thương gia, hạng phổ thông trên chiếc Boeing 787-10 này. Hiện tại thì tôi đang có mặt trong khoang thương gia với bố trí 24 ghế trên chiếc Boeing 787-10 dạng hình xương cá. Và đây là một trong những chiếc ghế hạng thương gia, và chúng ta sẽ cùng trải nghiệm xem là những cái hạng thương gia này của Vietnam Airlines trên chiếc Boeing 787-10 sẽ đưa những hành khách của mình đi Mỹ, Úc với những trang bị như thế nào. Ở đây, đầu tiên chắc là lên máy bay thì phải là cài cho an toàn rồi. Phần này là phần bệ tì tay điện, và có cái màn hình phía trước đó, với một nút bấm thì chúng ta sẽ đẩy cái màn hình ra phía trước. Ở bên tay trái là cái bệ tì tay bằng da, đây là bàn ăn này. Đó, bàn ăn. Phần này là đèn đọc sách, và hệ thống ghế là ghế chỉnh điện. Nếu như những ai mà dùng ô tô có trang bị ghế chỉnh điện thì cái cơ cấu hoạt động nó cũng tương tự như thế này. Và có một điểm mà tôi thấy là cái ghế tựa đầu trên chiếc ghế thương gia này thì nó sẽ có hai cách sắp đặt, tức là nếu để phẳng như thế này là để thông thường, còn nếu khi bạn cần ngủ, bạn đi vào những cái cung nó rung lắc, máy bay có nghiêng chẳng hạn, là thay đổi độ cao, thì chúng ta có thể gập lại như thế này để cố định phần đầu và cổ để cho những giấc ngủ nó ngon lành hơn. Cái trên đây đúng đèn, ta sẽ chỉnh ở bên trái này. Màn hình thì ở đây có các cái tai nghe cổng USB, thậm chí là có cả cổng sạc điện, gọi là 3 chân điện 220V trên máy bay đây. Đây là cái phần để đồ cho hành khách ở khoang thương gia, khá là lớn. Và tôi đang ở cái hàng ghế gọi là ghế thứ 6 với 2 lối đi. Và bây giờ chúng ta sẽ xuống một cái khoang khác hạng phổ thông trên chiếc Boeing 787-10. Có lẽ với số đông chúng ta thì chúng ta sẽ quan tâm với cái khoang hành khách hạng phổ thông này nhiều hơn so với hạng thương gia. Ngoài hạng thương gia chúng ta sẽ tò mò, còn ở hạng phổ thông thì chúng ta có lẽ là rất nhiều người sẽ dùng cái hạng này để thường xuyên di chuyển. Thì mọi người sẽ quan tâm là trên một chiếc máy bay thân rộng thì sẽ bố trí như thế nào. Ở đây sẽ là cấu hình ghế là 333, tức là 9 ghế trên mỗi hàng và có 2 lối đi. Đồng thời có tới 3 dãy để hộc đồ như thế này, mỗi hàng sẽ hai bên. Và bây giờ tôi sẽ ngồi thử một chiếc ghế ở hạng phổ thông trên chiếc Boeing 787-10. Đây là vị trí gần cửa sổ trên hàng ghế đầu tiên của hạng phổ thông, thì sẽ được trang bị là đây gọi là gì, bàn ăn. Đó, với những ai mà hay di chuyển với chiếc máy bay Boeing 789 thì có lẽ những cái cấu hình ghế ngồi như thế này thì cũng khá quen thuộc rồi. Và tựa đầu thì cũng được thiết kế như vậy, giống như hạng thương gia. Tất nhiên là sẽ không được bọc da xịn cao cấp như hạng thương gia. Đây là cửa sổ
chỉnh hoàn toàn bằng điện. Chúng ta sẽ chọn các cái mức sáng tối phụ thuộc vào điều kiện thời tiết, điều kiện di chuyển máy bay. Nếu thì bạn đi qua những cái vùng máy bay đang ở độ cao thấp thì có những cái không gian nó đẹp, bạn có thể ánh nắng vàng mùa thu chẳng hạn thì có thể mà nhìn, còn không thì nắng thì chúng ta sẽ chỉnh cho nó tối đi. Thay vì những cái máy bay thân hẹp thì chúng ta sẽ gọi là gạt cửa bằng tay, gạt lên xuống, thì đây chỉnh bằng điện. Trên chiếc Boeing 787-10 thì cũng được trang bị cái màn hình lưng ghế cho hành khách như là 787-9, cũng có bàn ăn ở đây. Thì mỗi chiếc ghế hạng phổ thông này thì đều được trang bị bàn ăn phía trước, màn hình, các bạn có thể dùng tai nghe lấy ở cổng vào với tiếp viên và xem các bộ phim yêu thích mà Vietnam Airlines đã tích hợp trên này, cũng các chương trình giải trí, trò chơi, cũng khá nhiều tính năng mà nếu như mà các bạn bay chặng ngắn thì chắc là một bộ phim từ Hà Nội và Sài Gòn thì đã không hết, một bộ phim khoảng 2 tiếng. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi tiếp tới một khu vực cũng khá là nhạy cảm và rất nhiều người đã từng bị phạt, bị các cơ quan chức năng xử lý và thậm chí là mất tiền. Đó là vị trí cửa thoát hiểm. Bây giờ tôi sẽ đưa tới các bạn tới vị trí cửa thoát hiểm trên chiếc Boeing 787-10 này. Đây là vị trí 3 ghế ngồi ở ngay cạnh cửa thoát hiểm. Một trong những vị trí mà sẽ được các tiếp viên đưa các thông tin cảnh báo trước khi chuyến bay khởi hành. Và chúng ta cũng cần phải đặc biệt là tuân thủ các quy định của tổ bay về việc tuân thủ các quy định về hàng không trên máy bay. Cửa thoát hiểm thì nó sẽ được phục vụ trong các trường hợp khẩn cấp khi mà có yêu cầu của tổ bay hoặc là của những người điều hành quan trọng trên máy bay để đảm bảo cho tổ bay và phi hành đoàn cũng như là hành khách được an toàn nhất trong những tình huống bất trắc có thể xảy ra. Vì vậy ngồi ở vị trí này thì chúng ta cũng vẫn được gọi là giới thiệu, được chia sẻ về những cái tính năng mà có lẽ là vì đây là chiếc máy bay mới lấy về nên là chưa có nhiều các cái đề can để hướng dẫn, để chỉ dẫn cho hành khách ngồi ở vị trí này. Khi ngồi ở vị trí này gần cửa thoát hiểm thì các bạn sẽ được một cái sự thoải mái, đó là việc để chân rộng rãi, không hề vướng víu chật chội như những hàng ghế sau. Tuy nhiên ở vị trí này thì các bạn không được tuyệt đối mở cửa nếu chưa có một cái sự cảnh báo nào cả hoặc hướng dẫn của tiếp viên, bởi vì các bạn sẽ phải đối diện với các hình phạt về phạt tiền, thậm chí là phạt hành chính, và nguy cấp hơn có thể là những cái tình tiết nặng hơn thì có thể dẫn tới là pháp luật hình sự sẽ điều chỉnh. Đó là những cảnh báo với tất cả chúng ta khi mà ngồi ở cạnh cửa thoát hiểm trên máy bay, tất cả các loại máy bay nói chung. Đây là một dạng nhà vệ sinh kép được bố trí 2 khoang tựa lưng vào nhau. Đấy là một trong khoảng 8 những nhà vệ sinh được trang bị trên Boeing 787-10. Thì cái không gian tất nhiên là trên máy bay sẽ không có cái sự thoải mái rộng rãi cho lắm. Ở đây thì có phần là nước nóng, nước lạnh là đều là cảm biến thân nhiệt khi bạn đưa tay vào. Đó, thùng rác đây. Các nhà vệ sinh khác ở khoang phổ thông cũng tương tự như vậy. Thì bây giờ chúng ta sẽ đến một không gian dành cho đoàn tiếp viên đi, xem là không gian mà họ chuẩn bị đồ ăn cho những thượng khách trên chiếc Boeing 787-10 sẽ được bố trí như thế nào. Tôi đang đứng giữa một trong 2 lối đi trên khoang hành khách của Boeing 787-10 với cấu hình là 333, và sau tôi đây là khoang dành cho các tiếp viên với một chiếc máy bay thân rộng như thế này. Thì đây là khu vực để các tiếp viên có thể là ngồi khi mà máy bay cất cánh này. Đây là cửa thoát hiểm, và các cái hộc đồ này là để các cái đồ ăn, rồi các dụng cụ phục vụ cho cái bữa ăn trên các hành trình xa, hoặc là những chuyến bay mà vào đúng cái giờ cơm của mọi người thì sẽ được các tiếp viên phục vụ trên các chuyến bay của Vietnam Airlines, có thể là trong nước hay là quốc tế. Như vậy là chúng ta đã đi qua 2 khu vực chứa cửa thoát hiểm, và bây giờ chúng ta sẽ đi lên một cái không gian có thể là để xem là cái phần buồng lái đã bớt các anh chị tác nghiệp hay chưa, để chúng ta cùng vào trải nghiệm một chút trong buồng lái để xem là Boeing 787-10 nó có hiện đại như những gì mà chúng ta tưởng tượng hay không. Rồi bây giờ có lẽ là cái khoang mà chúng ta sẽ tò mò nhiều nhất, bởi trong các chuyến bay thông thường thì ít ai có cơ hội để được vào buồng lái với
gặp được phi công thì ngày hôm nay tôi đã vào bên trong buồng lái của chiếc 787 Dreamliner đây, với thiết kế là 2 ghế cho một cơ trưởng, cơ phó và 2 ghế phụ. Đây, tôi xin phép là được ngồi vào ghế này, gọi là ghế phụ anh nhỉ? Ghế lái phụ. Ghế lái phụ. Và xin trân trọng giới thiệu với khán giả là bên cạnh tôi đây là anh Ngọc Anh, là kỹ sư của công ty Vaeco. Thì hai chúng tôi sẽ có một cuộc trò chuyện ngắn một chút về buồng lái của 787-10 Dreamliner. Thì thưa anh Ngọc Anh, thì em đã có dịp đi công tác Sài Gòn và em đã ngồi trên chiếc Dreamliner 7879. Thì vậy số 9 và số 10 nó khác nhau như nào ở cái hai phiên bản này anh? Có hai loại tàu 787, một loại tàu 787-9 và một loại tàu 787-10 thì khác nhau. Về cơ bản là giống nhau, chỉ khác nhau là 787-10 thân tàu bay dài hơn, sẽ chứa được nhiều khách hơn. Còn về tất cả hệ thống kỹ thuật thì hai loại tàu đều như nhau. Vậy thì em biết là cái đội bay thân rộng của Vietnam Airlines hiện nay là có tới 30 chiếc rồi, thì có cả Airbus và Boeing. Thì vậy một phi công mà đang lái Boeing thì liệu có lái được Airbus hay là phải đào tạo một chương trình riêng? Như mình bên kỹ thuật, như chiếc khẩu phi công, như theo mình biết thì khi mà phi công từ Airbus chuyển về Boeing hoặc ngược lại thì sẽ phải học thêm về các nó sẽ có khác nhau giữa Airbus và Boeing. Em có cơ hội lái thử nhiều mẫu ô tô sang thậm chí là siêu xe, thì nó có những cái công nghệ hiện đại ngày nay anh biết là hỗ trợ người lái an toàn và công nghệ hơn. Thì trên máy bay có áp dụng công nghệ đó không, và anh có thể chia sẻ một chút về cho khán giả biết các cái phím kỹ năng một chút thôi, cũng không cần quá chi tiết. Nhưng mà thực sự là về máy bay 787 là một loại máy bay mới, cũng áp dụng rất nhiều những công nghệ tiên tiến. Ví dụ đây là một cái màn hình hiển thị đây, các bạn có thể nhìn đây, nó sẽ hỗ trợ người lái rất là nhiều. Khi mà các bạn nhìn ở đây nó sẽ rõ ràng hơn. Đây là một cái màn hình gọi là heads-up display. Đây. LD. Nó giống như ô tô mọi người. Đúng rồi. Cái này là cũng hao những như xe siêu sang của Linh vừa nói đấy. Còn đây, và ở đây là màn hình hiển thị chính. Khi có những cái hỏng hóc thì các khối máy tính sẽ báo về đây. Bọn mình làm bảo dưỡng thì sẽ dựa vào đây để làm những cái bảo dưỡng theo tài liệu riêng của bọn mình. Đây là hệ thống điện, đây là hệ thống thủy lực, đây là hệ thống fuel là xăng đấy. Đây là hệ thống khí. Đây, hiển thị từng khoang. Đây là cockpit mình đang ngồi, đây là các khoang hành khách, nhiệt độ. Nó có hai cái là một nhiệt độ mình cài đặt chế độ theo ý muốn của mình. Cái số màu tím và cái số màu trắng là cái nhiệt độ hiện tại đang đạt được. Còn đây là hệ thống càng, áp suất lốp. Đây hệ thống điều khiển lái flight control và những cái bảo dưỡng. Đây là có những cái cầu chì là mình có thể gọi là cầu chì điện, mình có thể rút luôn ở trên màn hình này. Thay vì là rút bằng tay như cái cầu chì bình thường thì đây cầu chì điện thì mình có thể rút luôn. Đây, từ hệ thống rất là nhiều. Đấy thì mình có thể nói sơ qua một chút là như thế, chứ nếu mà nói nhiều thì chắc cả ngày không hết. Vâng, bởi vì nó cơ man là cái này mà mọi người cũng quan tâm này. Đây là cần ga, đây là 2 cần fuel, cần đưa nhiên liệu, đây là 2 cần hệ thống điều khiển lái. Đây thì nó khi mà mình di chuyển các cần thì nó sẽ hiện ở đây, cái hệ thống flight control đây. Đó. Vậy thì với vị trí ngồi hiện tại của em đây thì là tạm gọi là vị trí cơ phó đi. Đúng. Thì cơ phó sẽ làm gì trong một cái hành trình bay ấy? Có khi mà trên một chuyến bay như mình cũng được đi theo máy bay thì như mình biết là khi có thể là set up đường bay, các điểm bay, các point bay, rồi liên hệ với đài kiểm soát qua các điểm bay. Ví dụ mình bay từ đây vào Sài Gòn chẳng hạn,
qua các đài kiểm soát thì sẽ có những cái điểm bay thì ai cơ trưởng và cơ phó sẽ cùng nhau hỗ trợ, mỗi người một việc. Vậy thì những chiếc máy bay như thế này thì sau cái hành trình sau bao nhiêu dặm thì sẽ phải định kỳ bảo dưỡng này? Sau mỗi chuyến bay bọn mình đều phải làm những cái công tác kiểm tra lại toàn bộ, từ ngoài xong đến trong, và lên đến màn hình hiển thị xem có những lỗi gì không thì bọn mình sẽ xử lý theo những tài liệu riêng. Cái đấy là tính theo sau mỗi chuyến bay nào cũng phải làm. Thế thì người ta tạm gọi là nôm na là sửa chữa bảo dưỡng nhỏ. Thế còn sửa chữa bảo dưỡng lớn thì chắc cũng phải có một cái quy chuẩn đó đúng không? Đúng rồi, cái đấy tính theo giờ bay. Cơ bản vậy thôi. Thì nếu mà hỏi anh Ngọc Anh thì chắc là chúng ta phải hỏi thôi, bây giờ là trưa chắc phải đến tối thì chắc là mới hết được các chức năng, các phím. Đây tôi thấy là toàn ấn, áp suất rồi mọi thứ. Tức là cả cơ trưởng cả cơ phó đều có thể kiểm soát và phòng khi một trong hai người trên chuyến bay có thể ngất chẳng hạn, mệt mỏi gì đó. Đúng rồi, có những vấn đề gì thì tất cả cơ trưởng cơ phó đều sẽ điều khiển được hết tất cả các phím, các nút, các hệ thống. Ở đây có phải là cái gọi là khi mà cơ trưởng gọi là cabin crew khi máy bay lần cất cánh đúng không anh? Đúng rồi, cái này là cái PA. Đó, khi mà như các bạn đi máy bay hay thấy gọi là phát thanh đấy, cơ trưởng phát thanh thì sẽ dùng qua cái này để phát thanh xuống dưới khoang hành khách. Đó. Thế còn hai chiếc ghế phía sau này thì dành cho ai ngồi ấy? Hai chiếc ghế phía sau có những cái chặng bay dài, bay đường dài thì sẽ có tổ bay có 4 người. Thì hai ghế sau dành cho hai phi công nữa. Ví dụ như là mình đi Úc hay Nhật đi Hàn. Đúng rồi, ví dụ đi Frankfurt, đi Đức chẳng hạn, chuyến bay dài khoảng gần 12 tiếng thì bình thường sẽ đổi ca khoảng 6 tiếng. Đó. Tức là nó cũng sẽ có quy chuẩn, ví dụ như là đúng rồi, phi công sẽ được lái tối đa là bao nhiêu giờ để đảm bảo về cái tai nạn sức lao động đúng không anh? Khá là mệt đấy. Dạ vâng. Không phải nhàn đâu. Cảm ơn anh Ngọc Anh đã có những chia sẻ với em và khán giả, bởi vì những cái điều mà em hỏi với anh là những điều có lẽ là rất đông khán giả cũng tò mò đến như vậy, vì cũng là không ai có điều kiện để tiếp cận được cái buồng lái của một chiếc máy bay. Như vậy là chúng ta vừa có cơ hội chào đón và trải nghiệm chiếc máy bay thân rộng Boeing 787-10 Dreamliner của hàng không quốc gia Vietnam Airlines. Hy vọng những chia sẻ và trải nghiệm của chúng tôi với các bạn về một số khu vực đặc biệt trên máy bay như là buồng lái, dưới bục máy bay đó là động cơ phản lực, các bánh mũi, bánh phía sau, để các bạn phần nào hiểu thêm được về một chiếc máy bay hiện đại thân rộng ngày mai được trang bị như thế nào trên mỗi hành trình. Chúc các bạn có những chuyến bay an toàn và đừng quên theo dõi các chương trình tiếp theo của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.